Công năng đặc dị là từ mà các nhà nghiên cứu khoa học và khí công ở Trung Quốc sử dụng để gọi những khả năng đặc biệt siêu năng lực vượt xa khỏi khả năng của con người bình thường. Vượt xa khỏi những định luật vật lý thông thường chưa thể giải thích được bởi khoa học hiện đại. Khoa học đã từng ghi lại đã được nhiều trường hợp siêu năng lực ở trên thế giới. Ví dụ như Urs Grigorievich Messing với nguy cơ điều khiển tâm trí người khác. Các thí nghiệm của quân đội Mỹ về nguy cơ di chuyển đồ vật chỉ bằng tâm trí hay là giao thị nhìn xa. Những hiện tượng này xác thực chính là có tồn tại. Tuy nhiên cho đến nay người ta vẫn không lý giải đã được rõ ràng. Trong giai đoạn thập kỷ 80 đến 90 của thế kỷ trước, các môn khí công rất đã được thịnh hành và phổ biến rộng rãi ở Trung Quốc. Trong những người tu luyện khí công có rất nhiều người có công năng đặc dị. Bên cạnh đó cũng có rất nhiều người là sở hữu năng lực từ bẩm sinh. Trương Bảo Thắng chính là những người có công năng đặc dị nổi tiếng nhất Trung Quốc với khả năng đi xuyên tường. Khôi phục vật thể. Trương Bảo Thắng 1963 tháng 8 năm 2018, quê ở xã Bản Khê, huyện Tây Hồ, tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc. Chính là một trong những người có công năng đặc dị nổi tiếng số 1 Trung Quốc giai đoạn những năm 1980. Tuy nhiên, Trương Bảo Thắng không phải chính là người tu luyện. Khả năng của ông là bẩm sinh. Trương Bảo Thắng là đối tượng nghiên cứu của rất nhiều các viện nghiên cứu, các trường đại học. Thậm chí là các chương trình nghiên cứu đặc biệt của Trung Quốc như Sở 507 Bộ Công an, đơn vị chuyên điều tra về những sự kiện bí mật, Trung tâm Nghiên cứu Vũ trụ của quân đội. Có rất nhiều bài báo, điều tra khoa học, sách và video mô tả về khả năng của người đàn ông này. Cuốn sách Siêu nhân Trương Bảo Thắng, xuất bản năm 1989, do tác giả Gia Cát Hỷ Hán viết, đã được viết lời tựa bởi Lâm Thanh, Phó Chủ tịch tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc, đã ghi lại rất nhiều thí nghiệm cũng như câu chuyện về Trương Bảo Thắng. Sau đây là một vài câu chuyện về Trương Bảo Thắng được ghi chép trong các tài liệu về ông. Dùng ý nghĩ để di chuyển vật thể chính là một trong những khả năng mà Trương Bảo Thắng thường xuyên biểu diễn để khảo sát thăm dò nguy cơ dùng ý niệm di chuyển vật của Trương Bảo Thắng. Các giáo viên khoa vật lý của Học viện Sư phạm Bắc Kinh đã sử dụng tất cả các thiết bị có tại viện và tất cả thủ pháp nào có thể tiến hành theo dõi toàn bộ quá trình di chuyển vật của ông. Thí nghiệm như sau: theo dõi chỉ bằng sóng điện từ. Người ta để cho Bảo Thắng cầm trong tay một máy phát xạ vô tuyến cỡ nhỏ và di chuyển nó bằng ý niệm. Một máy thu sóng và định vị tung tích của máy phát được đặt tại gần chỗ Bảo Thắng để theo dõi liên tục tung tích của vật thể lúc Bảo Thắng phát công. Dùng ý niệm di chuyển chiếc máy phát xạ đến một chỗ khác. Trong thời gian máy phát xạ rời khỏi tay ông thì nó mất tích, máy thu sóng cũng không thể thu đã được tín hiệu nữa. Tức là công năng của ông làm cho vật thể tiến vào trạng thái ẩn, không còn tung tích. Các giáo viên khoa vật lý của Học viện Sư phạm Bắc Kinh cũng làm trắc nghiệm công năng đặc dị dịch chuyển tức thời, đột phá chướng ngại trong không gian teleport đối với Trương Bảo Thắng. Một hộp bánh kẹp xốp nhân mứt đào Thượng Hải còn nguyên bao bì chưa mở, trọng lượng tịnh 180g, bên trong chứa 22 miếng bánh kẹp. Trên giấy niêm phong các cạnh hộp, người ta còn dùng bút ghi thêm tên và tiêu chí. Trương Bảo Thắng lần thứ số 1 dùng ý niệm lấy ra 6 miếng, các tiêu chí niêm phong hoàn toàn không bị tổn hại. Lần thứ 2 ông cầm hộp bánh xốp bằng tay trái, tay phải cầm 4 bịch đường, bao bì giấy kiếng, hai tay vỗ vào nhau, trong chớp mắt các bịch đường bao giấy kiếng biến mất. Gần như đồng thời trên tay trái của ông xuất hiện 2 miếng bánh xốp. Lúc đó ông nói 3 bịch đường đã vào trong hộp, còn bịch thứ 4 thì đã di chuyển lên ở trên nóc tủ đứng lớn trong phòng. Tại hiện trường có 3 người kiểm tra hộp bánh tại chỗ, các tiêu chí niêm phong không hề bị tổn hại. Cân hộp bánh thấy giảm 2,1g so với trước khi thực nghiệm. Đồng thời tại hiện trường phát hiện ở trên nóc tủ đứng có một bịch đường. Sau đó dùng X-quang chụp hình hộp bánh. Trên phim phát hiện trong hộp bánh chỉ còn 14 miếng bánh xốp. Tuy nhiên lại có thêm 3 bịch đường. Trước sau thực nghiệm đều có kiểm tra các tiêu chí niêm phong. Sau thực nghiệm niêm phong hoàn toàn không bị tổn hại và hoàn toàn là một. Trọng lượng trước và sau thực nghiệm rõ ràng có thay đổi. Lại dùng X-quang kiểm tra để bảo toàn nguyên trạng của hộp.
Hộp bánh đến lúc này vẫn chưa được mở ra, trong điều kiện giám sát chặt chẽ của nhiều người, Trương Bảo Thắng có lần ngồi tại chỗ mà đưa một bao gạo nặng khoảng 50 kg. Nặng hơn trọng lượng của ông từ nhà bên sang phòng đang ngồi mà chưa hề mở cửa, đục tướng. Nghiên cứu khoa học thiền định có thể sản sinh siêu năng lực có một lần tại thị trấn quê nhà Bản Khê. Trương Bảo Thắng thực hiện cho 100 viên thuốc từ trong lọ thủy tinh dày 2mm đậy nắp kín, từng viên xuyên qua vỏ lọ. Thuốc ra ngoài mà chưa hề mở nắp chai, vỏ chai vẫn còn nguyên. Video dưới đây quay lại một sự kiện Trương Bảo Thắng biểu diễn công năng đặc dị trước cố Phó Chủ tịch Trung Quốc Vương Chấn. Bảo Thắng dùng ý niệm đưa 5 que diêm vào phong bì thư, đồng thời đọc trả lời nội dung của thư vào chính mặt sau của lá thư trong phong bì thư đã được dán kín. Trong video này, Bảo Thắng cũng dùng ý niệm lấy ra các viên thuốc nằm trong lọ thủy tinh đã được bịt kín. Khả năng đi xuyên tường. Năm 1982, lúc Trương Bảo Thắng còn ở Viện Y học Trung Quốc tỉnh Liêu Ninh, thầy giáo Vương Phẩm Sơn và đồng nghiệp yêu cầu ông trình diễn khả năng đi xuyên tường vào Đại Lễ Đường. Anh có thể nào đi vào Đại Lễ Đường mà không bị người ta phát hiện không? Thử một cái xem. Trương Bảo Thắng cười đáp lại. Hoạt động bắt đầu. Có người dẫn Bảo Thắng ra xa khỏi Đại Lễ Đường. Sau đó các giáo viên bố trí sinh viên đứng quan sát ở tất cả cửa ra vào và cửa sổ của Đại Lễ Đường, kể cả các cửa sổ cửa nhỏ bên hông. Tất cả bố trí xong, thầy trò đều mở to mắt nhìn, đề phòng Bảo Thắng giở trò ảo thuật. Vài phút trôi qua, rồi 10 mấy phút trôi qua, lúc chúng ta đều hướng ra ngoài tìm kiếm. Trương Bảo Thắng đã ở bên trong lễ đường kêu to, tôi ở đây này, tức thì chúng ta chạy ùa vào. Sau sự kiện đó, mọi người truyền nhau, có người nói Trương Bảo Thắng có thuật ẩn thân, có người nói ông có nguy cơ xuyên tường tẩu bích. Bảo Thắng trả lời rất giản đơn, trái với thông thường, các ông chưa thể ngăn trở tôi được. Sau khi ông đến Bắc Kinh, rất nhiều nhà nghiên cứu về công năng đặc dị rất nhiều hứng thú với khả năng của ông. Với sự tham gia của vài nhà khí công, họ tổ chức một hoạt động. Lần đó, vài người cùng với Trương Bảo Thắng đứng phía ngoài cổng bảo vệ của một cơ quan cấp quốc gia. Có 2 cảnh vệ đứng gác tập trung chú ý. Họ không hiểu mấy người ngoài cổng có việc gì. Anh có thể nào không cầm giấy thông hành, không để cho chiến sĩ cảnh vệ thấy, đi vào bên trong cái cổng lớn kia, sau đó đi trở ra không? Có người nói với Bảo Thắng, tôi có thể thí nghiệm thử. Ông trả lời, chỉ thấy Bảo Thắng đi xăm vào bên trong cái cổng lớn, sau đó đi trở ra, mà không thấy các cảnh vệ ngăn cản. Sau đó mấy người kia đến hỏi 2 cảnh vệ, vừa rồi các anh có thấy một thanh niên đi vào bên trong cổng lớn không? Chúng tôi chưa thấy ai đi vào cả. 2 cảnh vệ trả lời. Sau khi nghe trả lời, bọn họ cảm thấy mê hoặc không hiểu, bèn tra hỏi Bảo Thắng. Câu trả lời của ông cũng vẫn giản đơn mà càng khiến người ta mê hoặc, trái với thông thường. Các ông không thể ngăn trở tôi được. Lại có một lần, người ta đem Trương Bảo Thắng khóa nhốt trong một căn phòng, bên ngoài có người canh giữ, bảo ông ta có cách nào rời khỏi căn phòng. Băng qua đường, đi vào tòa nhà đối diện, vào một căn phòng đã bị khóa, rồi dùng điện thoại báo cho những người giám sát ông. Hoạt động bắt đầu. Có người đứng ở cửa phòng nơi Bảo Thắng bị khóa bên trong, có người đứng ở trên con phố quan sát, có người đứng giữ nơi căn phòng người ta yêu cầu ông đi vào, có người đứng canh bên máy điện thoại. Mọi người cũng chưa biết ông cần bao nhiêu thời gian để đi ra. Có người phỏng đoán chắc là ông ta chưa thể đi ra ngoài được. Vài chục phút trôi qua, chuông điện thoại reo vang. Mọi người mở cửa 2 căn phòng khác nhau. Trương Bảo Thắng đã từ căn phòng ông bị khóa, đi vào căn phòng ông cần vào, quay số điện thoại gọi đến người đang chờ mà chưa bị ai phát hiện. Lúc đó có một vị thầy khí công tự xưng có nguy cơ phát hiện tín hiệu di chuyển, vội chạy ra ngoài phòng. Căn phòng mà Bảo Thắng đi vào 3 mặt hướng ra ngoài đều chính là tường. Ông ta dùng huệ nhãn phát hiện tại chính giữa bức tường ở giữa có lưu lại tín hiệu Trương Bảo Thắng đã xuyên qua. Ông ta nói có một chỗ giống như cái lỗ rất sâu. Trương Bảo Thắng đã khom người nhảy qua chỗ đó mà vào. Theo hướng ông đi vào, ảnh tượng biến đổi càng lúc càng nhỏ.
cuối cùng rơi xuống đất để thăm dò bí mật phía sau sự kiện xuyên tường phá bích của Trương Bảo Thắng. Có người đã phỏng vấn ông Tống Khổng Chí chính là người nhiều năm điều tra về công năng đặc dị. Đề tài khảo sát của ông là vật thể vật chất siêu việt không gian. Đề tài này thu được thành quả cấp bộ, do đó nhóm của Tống Khổng Chí đã được bằng khen. Trương Bảo Thắng chính là những người có công năng đặc dị đã được nghiên cứu. Khả năng khôi phục vật thể. Năm 1986 tại thành phố Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, trước đám đông, Trương Bảo Thắng xin ông thị trưởng Chu Hải chính là Lương Quảng Đại lấy ra tấm danh thiếp và ký tên lên mặt sau. Sau đó ông yêu cầu một khán giả bỏ danh thiếp vào miệng nhai nát. Nhổ ra một cái đĩa, Trương Bảo Thắng lấy từ trong đĩa ra đống giấy bị nhai nát giống như hồ dính đó, để trong bàn tay xoa xoa trong vài phút, xong đưa lên miệng thổi vài cái, lại xoa miết thêm một hồi. Lúc đó ông quay xuống khán giả bên dưới nói, còn thiếu một chút. Lúc đó bí thư thị ủy Chu Hải là Phương Bao nghe thế bèn để ý tìm trên bàn, trong dĩa, thậm chí tìm trong kẽ răng của người nhai danh thiếp hồi. Quả nhiên tìm đã được mảnh giấy vụn nhỏ xíu. Khán giả bên dưới hỏi, có nuốt vô bụng không đó? Sau đó trên bàn lại tìm được một mạt vụn nữa. Bảo Thắng bèn bỏ những mạt vụn đó thêm vào đống hồ trong tay, tiếp tục xoa miết, lại dùng hai tay ép lại, đem đống hồ ép thành miếng, dùng miệng thổi vài cái, sau đó để xuống bàn, ngưng thần nhìn chăm chú, chậm chậm dùng tay gõ. Chưa bao lâu, đống hồ dính trong tay ông từ từ hoàn nguyên thành tấm danh thiếp. 3 chữ Lương Quảng Đại của ông thị trưởng ghi thêm ở trên mặt sau danh thiếp cũng phục hiện như cũ. Công năng kỳ diệu của Trương Bảo Thắng khiến Lương thị trưởng vô cùng kinh ngạc. Ông cầm tấm danh thiếp trên bàn đưa lên nói, đúng là tấm danh thiếp tôi có ghi thêm tên mình.